622 ngọn đèn và một làn sóng kỳ lạ. Chào bạn, cảm ơn bạn đã quay trở lại với Hồ sơ bi kịch. Đêm đó không có tiếng còi xe, không có sự kiện chính thức, cũng không có bất kỳ thông báo nào từ một tổ chức cụ thể. Nhưng từng ngọn đèn bắt đầu sáng lên, ban đầu là vài chục, rồi vài trăm, và chỉ trong một khoảng thời gian rất ngắn, con số được nhắc đến đã vượt qua 615, rồi 622, và theo lời kể, con số thực tế có thể còn cao hơn nữa. Một người phụ nữ mở đầu bằng giọng nói đầy cảm xúc. Bà cười nâng ly, nói rằng hôm nay là một ngày rất vui. Bà kêu gọi mọi người chuẩn bị rượu, bia, trái cây, bất cứ thứ gì có thể, để cùng nhau ăn mừng. Không phải vì một chiến thắng cụ thể, mà vì một điều gì đó được gọi là thành tựu của cộng đồng. Bà nói rằng những người tình nguyện, những người trên khắp thế giới đang bảo vệ Mông Lung, đã làm được một điều gần như không tưởng. Và bà uống một ly mà bà gọi là 100 điểm, như một cách để ăn mừng cho sự kiện này. 622 ngọn đèn đã được xác nhận, nhưng ngay lập tức bà nhấn mạnh rằng con số thực tế chắc chắn còn cao hơn. Bởi vì có những người đã tự nguyện thực hiện mà không đăng ký, không ghi nhận, không nằm trong bất kỳ danh sách chính thức nào. Tại Đài Đông, có một con đường mang tên Bá Lãng Đại Đạo. Nơi này từng nổi tiếng vì một quảng cáo cà phê do Kim Thành Vũ thực hiện. Và tại đây, theo lời bà, 108 ngọn đèn đã được nhận nuôi hoàn toàn thông qua hình thức quyên góp. Những người tham gia không phải là một tổ chức lớn, họ là những cá nhân. Một người phụ nữ điều hành một homestay, một nhóm 3 người từng vận động ký tên cho xe buýt công cộng. Một người khác ở nước ngoài, được gọi bằng cái tên chị Bá Khí, đã dùng thẻ tín dụng để thanh toán toàn bộ chi phí nhận nuôi đèn. Con đường ở Đài Đông được mô tả là uốn lượn như hình một con rồng đang bay lên. Bên cạnh đó là một chiếc xích đu hình trăng lưỡi liềm. Khi ghép lại, trăng và rồng tạo thành chữ Mông Lung. Người kể dừng lại một chút, rồi nói rằng tất cả điều này thật kỳ diệu, như thể đã được sắp đặt từ trước. Và đây là lúc một khái niệm được đưa ra. Đồng tân cộng hưởng. Những người tốt sẽ thu hút những người giống mình. Những người cùng niềm tin sẽ tìm thấy nhau. Người kể tiếp tục. Bà nói rằng phong trào này đang phát triển đến mức bao phủ cả núi và biển. Rằng hình ảnh những ngọn đèn sáng lên trong đêm có thể nhìn thấy từ bầu trời. Rằng đó là ánh sáng của Vu Mông Lung. Một khẩu hiệu được đưa ra. Vu lượng tương vọng, mông quang thiên đường. Những từ ngữ này không mang ý nghĩa cụ thể về mặt dữ liệu, nhưng chúng tạo ra một biểu tượng. Một biểu tượng đủ mạnh để kết nối hàng trăm người. Và khi biểu tượng đã hình thành, phong trào không cần chứng minh nữa, nó tự vận hành. Các tài liệu, các đơn đăng ký, các hình ảnh đã được xử lý che thông tin quan trọng. Một người phụ nữ tên là mẹ của Uy Kỳ Uy Luân được nhắc đến như người đã thực hiện các thủ tục giấy tờ phía sau. Bà ấy viết rằng con đường đến sự thật còn xa, nhưng ánh sáng của Vu Mông Lung sẽ luôn đi cùng. Đây là một câu nói mang tính ẩn dụ, nhưng nó cũng là một lời khẳng định rằng hành trình này là đúng. Và khi một hành trình được tin là đúng, những người tham gia sẽ không còn đặt câu hỏi nữa. Họ sẽ tiếp tục bước đi. Những câu chuyện khiến người ta tin. Người kể không tiếp tục nói về con số, bà chuyển sang kể một câu chuyện. Một câu chuyện vượt qua khoảng cách địa lý. Một người phụ nữ tên Wendy, sống tại Mỹ, chưa từng đến Đài Loan, chưa từng đặt chân đến Đài Đông, nhưng lại quyết định tham gia vào phong trào này. Không chỉ tham gia, bà cùng con trai của mình quyên góp một số tiền tương đương 30.000 Đài tệ để nhận nuôi 20 ngọn đèn tại bờ biển Đài Đông. Người kể nhấn mạnh rằng đây là một hành động rất đặc biệt, bởi vì nó không xuất phát từ lợi ích cá nhân, không phải vì họ sống ở đó, không phải vì họ quen biết ai ở đó, mà chỉ vì một cái tên. Vu Mông Lung. Câu chuyện được kể chậm lại, nhấn vào cảm xúc. Đứa con trai của Wendy được mô tả là một người rất hiếu thảo. Cậu đã chọn ngày của mẹ để thực hiện hành động này. Một sự trùng hợp nữa lại xuất hiện, và một lần nữa, nó được nhấn mạnh. Không phải như một dữ kiện, mà như một dấu hiệu. Rằng có điều gì đó đang kết nối tất cả những con người này lại với nhau. Người kể bắt đầu mô tả khung cảnh. Bờ biển Đài Đông, sóng vỗ trong đêm, 20 ngọn đèn được thắp sáng, ánh sáng lan trong làn sương biển. Một hình ảnh rất đẹp. Nhưng điều quan trọng không nằm ở cảnh. Điều quan trọng là ý nghĩa được gán cho cảnh đó. Người kể nói rằng đây không chỉ là những ngọn đèn, mà là một bức thư gửi đến một người đã không còn ở đây. Một cách để tiếp tục câu chuyện còn dang dở. Đây là điểm mấu chốt. Khi một hành động được gắn với ý nghĩa lớn hơn bản thân nó sẽ trở nên mạnh mẽ hơn. 20 ngọn đèn không còn là 20 ngọn đèn. Nó trở thành biểu tượng của ký ức, của sự tưởng nhớ, của lòng trung thành với một niềm tin. Và nói rằng dù khoảng cách có xa đến đâu, dù chưa từng gặp mặt, những con người này vẫn chọn thắp sáng con đường cho người khác. Một câu nói khác được đưa ra. Chỉ cần còn người nhớ đến Vu Mông Lung, thì ánh sáng đó chưa bao giờ tắt.
Đây không phải là một thông tin có thể kiểm chứng, nhưng nó là một thông điệp rất mạnh. Và chính những thông điệp như vậy đã khiến người xem không còn quan tâm đến việc kiểm chứng nữa. Câu chuyện về Wendy kết thúc bằng một lời cảm ơn. Và ngay sau đó, người kể chuyển sang một địa điểm khác, Tân Trúc, một thành phố nổi tiếng với gió được gọi là Phong Thành. Tại đây, phong trào nhận nuôi đèn cũng diễn ra rất nhanh, thậm chí là nhanh nhất trong tất cả các khu vực. Lý do được đưa ra không phải vì có nhiều người hơn, mà vì thủ tục đơn giản hơn. Có thể đăng ký online, thanh toán trực tuyến, không cần gặp mặt. Đây là một chi tiết rất quan trọng, bởi vì nó giải thích tại sao phong trào có thể lan nhanh. Khi rào cản bị loại bỏ, hành động trở nên dễ dàng hơn, và khi hành động dễ dàng, nhiều người sẽ tham gia hơn. Người kể không phân tích điều này, và chỉ đơn giản nói rằng đây là hiệu suất cao. Và tiếp tục cảm ơn. Một khẩu hiệu khác được đưa ra: Thừa Trúc Phong, mông quang hoán phát, nghĩa là cưỡi theo làn gió Tân Trúc, ánh sáng mông lung lan tỏa. Những khẩu hiệu này không mang thông tin mới, nhưng chúng củng cố niềm tin. Người kể tiếp tục đưa ra một ví dụ khác. Một sản phẩm thủ công. Một loại xà phòng được đặt tên là tinh hỏa, được tạo ra bởi một nhà thiết kế, một người phụ nữ không được nêu tên cụ thể, nhưng lại có một câu chuyện rất dài. Cô nói rằng xà phòng này được tạo ra để tưởng nhớ Vu Mông Lung. Cô mô tả anh là một người bề ngoài yếu đuối nhưng bên trong cứng rắn, một người không bị cuốn theo những cám dỗ của ngành giải trí. Cô tin rằng anh đã nghĩ mọi thứ quá tốt đẹp, rằng chỉ cần hết hợp đồng là sẽ tự do. Nhưng rồi anh biến mất một cách không rõ ràng. Cô nói rằng năm 2025 là một thời đại huyền ảo, một thời đại mà bề ngoài là văn minh, nhưng bên trong lại tồn tại những vùng tối. Cô thiết kế xà phòng với màu tím, vì cho rằng Vu Mông Lung thích màu này. Cô chọn tinh dầu hoa lan, vì tin rằng anh giống như một người quân tử. Cô nghe nhạc của anh trong lúc làm, và tự hỏi, tại sao một người như vậy lại biến mất? Câu hỏi này không có câu trả lời, nhưng nó tạo ra một cảm xúc, và cảm xúc đó là thứ giữ người xem ở lại. Câu chuyện kết thúc bằng một chi tiết nhỏ. Cô đóng dấu hình một ngôi nhà lên xà phòng, vì hy vọng một ngày nào đó, mọi thứ sẽ được làm sáng tỏ, và Vu Mông Lung có thể trở về. Không phải trở về theo nghĩa vật lý, mà là trở về trong ký ức, trong danh tính, trong sự công nhận. Khi niềm tin trở thành sức mạnh. Đến thời điểm này, nếu nhìn lại toàn bộ diễn biến, một điều đã trở nên rất rõ ràng. Phong trào này không còn phụ thuộc vào một cá nhân. Nó đã trở thành một hệ thống. Một hệ thống vận hành bằng niềm tin, bằng cảm xúc và bằng sự lặp lại. Mỗi câu chuyện được đưa ra đều có một điểm chung. Đều tích cực. Đều có ý nghĩa. Đều khiến người nghe cảm thấy ấm lòng. Đây là cách mà một hệ thống niềm tin được xây dựng. Không cần ép buộc. Chỉ cần chọn lọc thông tin. Người kể nói rằng chỉ cần bạn nhìn thôi cũng là công đức. Câu nói này nghe rất nhẹ, nhưng nó có một tác động tâm lý rất mạnh. Nó biến người xem từ một người quan sát thành một người tham gia. Dù họ chưa làm gì, chỉ cần họ ở lại, chỉ cần họ tiếp tục xem, họ đã cảm thấy mình thuộc về. Và khi đã thuộc về, bước tiếp theo chỉ còn là thời gian. Nếu bạn đã theo dõi đến đây, hãy để lại suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận. Và nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những hồ sơ như thế này, đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những phân tích tiếp theo.